1, 2, 3. Cái hướng dẫn livestream trên Facebook ha, qua cái Q8 thì các bạn ở đây chú ý ha. Ở đây đầu tiên ở đây là cái cổng nguồn ha. Cái cổng nguồn chúng ta cắm vào con code sạc điện thoại, hoặc là cục pin dự phòng, hoặc là vào máy tính. Ok, nếu vào máy tính thì chúng ta không cần, nếu mà lấy nhạc từ máy tính thì chúng ta không cần cọng dây này ha. Cần cái cọng dây này. Đây, cọng dây này chúng ta cắm vào cái cổng tai nghe. Đầu tiên đây là cổng nguồn, đây là cái cổng cấp nguồn 5V cho cái Q8. Đây là cổng tai nghe ha, cổng tai nghe. Đây cổng tai nghe thứ hai là chúng ta cắm trực tiếp vào cái cục này. Đây, vào cổng đây. Còn cái cọng dây này là cọng dây chúng ta like trực tiếp Facebook ha. Cọng dây này chúng ta like vào trực tiếp Facebook. Ok. Còn đây là cổng micro. Còn ở đây, cổng này thì chúng ta dùng để cắm vào một cái điện thoại khác để lấy nhạc. Cắm vào đây. Nhạc nó sẽ như thế này. Hãy biết chuyện hai đứa mình, phần nghèo cũng coi sao dám mộng mơ lứa đôi. Ok, hát thì chúng ta tăng echo lên xíu nữa. Nó chỉ đơn giản vậy thôi. Riêng cái Q8 nó có cục cấp nguồn riêng ha, cấp nguồn riêng cho nguồn điện riêng. Còn đây nguồn để truyền một cái nguồn nữa, một cái nguồn USB nữa. Đây nguồn 5V nè, nguồn USB này chúng ta cắm vào máy tính để lấy nhạc, hoặc là cắm vào cái nếu chúng ta lấy nhạc bằng điện thoại thì chúng ta cắm cái này vào cái cổng con cốc sạc điện thoại ha. Ok, đó, trên đây các bạn nhìn thấy rất là rõ ha. Đây là nút này là to nhỏ của nhạc ha. Ok, còn nút này là nút auto tune, mở lên là auto tune này. Alo 1, 2, 3. Ok, nút này auto tune này. Nút này to nhỏ của auto tune ha. Lúc này to nhỏ auto tune, lúc này khai báo tông cho mỗi bài hát khi chúng ta hát tune. Còn đây là méo tiếng như này. Alo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, đó. Còn cái nút này là to nhỏ của nhạc. Nút này to nhỏ, tên này to nhỏ của mic nè. Alo 1, 2, 3. Ok. Lúc này là echo, nhiều ít nè. Chọn chế độ echo, ấn xuống chọn theo chế độ. Còn cái nút này là nút khán giả. Đó, dặn to dặn nhỏ tùy ha. Ok, còn ở đây bạn nhìn thấy một cái đèn, hai cái đèn, 3, 4, 5, 6. Đây 6 chế độ ha, 6 chế độ thì các bạn lưu ý. Cái chế độ đèn đang sáng là cái đèn thứ tư. Thì cái đèn thứ tư này là dùng để hát karaoke, dùng để hát live ha. Cái đèn đầu tiên là để nghe nhạc. Khi ta chọn chế độ đầu tiên đó, tắt mic. Tắt mic chỉ còn nghe nhạc thôi. Chế độ thứ hai là chat vocal, có nghĩa là chúng ta nói chuyện nó chỉ có giọng mộc thôi, không có chế độ reverb, không có chế độ vang. Thứ ba là chế độ thu vocal. Thứ tư là hát online, thu online. Thứ năm là chế độ MC. Thứ sáu cũng là chế độ MC ha. Ở đây các bạn thấy cái đèn đỏ này là chúng ta mở chế độ hát
online có nghĩa là hát khán giả nghe được nhạc và lời. Nếu chúng ta tắt đèn này thì khán giả chỉ nghe được lời thôi, và thu âm ra nó cũng chỉ được cái lời thôi. Mở lên đó, ok ha. Ở sau nó có hai nút nguồn. Khi mà chúng ta mở lên thì chúng ta phải ấn hai nút nguồn vô nha. Ok, nó chỉ đơn giản vậy thôi. Đó, đây là cục livestream nè. Nút này thì chúng ta kết nối vào cổng này, chúng ta kết nối vào cái cổng tai nghe, cái cổng phone của Q8 và cổng này ha. Còn cái này cái tai nghe chúng ta đang nghe. Còn cái cổng này chúng ta kết nối vào điện thoại, kết nối vào cái điện thoại đang live. Còn cái này chúng ta nếu mà muốn lấy nhạc từ máy tính thì chúng ta lấy nhạc qua điện thoại, thì một đầu chúng ta cắm đây, một đầu chúng ta cắm vào điện thoại. Ok, và đây là cổng micro. Nó chỉ đơn giản vậy thôi ha. Nghe thu âm nghe lớn nhỏ thì nằm ở nút này. Tùy bạn muốn cho nó lớn quá thì nó sẽ vỡ tiếng, tầm tầm vừa vừa thôi, dặn lên dặn xuống tầm vừa là ok. Đó, đây cách sử dụng của Q8 rất là đơn giản. Nó được cái là nó hay cái là echo, cái chế độ autotune của nó chúng ta có thể tăng giảm tới mức tối thiểu hoặc tăng tới mức tối đa. Ok ha. Đây nó chỉ vậy thôi. Cảm ơn tất cả các anh chị và các bạn đã theo dõi ha.